Em Mạnh xin chào tất cả các bác nhá. Chúc bác có một ngày mới thật là vui. Và hôm nay em làm video này chia sẻ với các bác cái dấu hiệu nhận biết xe ô tô nó bị thổi gioăng quy lát hay không các bác nhá. Thì như các bác đã nhìn trên video thì đây là cái két nước của xe ô tô này. Thì em vừa mới mở nắp két ra xong. Đây các bác này. Thì để mà chúng ta nhận biết được xe thổi gioăng hay không á, một là cái trường hợp các bác đang đi trên đường mà tự nhiên đồng hồ báo nhiệt lên cao này, kèm theo là máy yếu này, thì các bác lên dừng xe lại và xuống xe, mở cabo lên kiểm tra xem là khi mà nhiệt độ lên cao thì các bác phải kiểm tra đầu tiên là đó chính là nước có hao hay không các bác nhá. Thì các bác mở cái nắp két nước này ra, nhưng các bác chú ý này, khi mở các bác phải bóp cái đường ống này xem là nó có mềm hay không. Nếu mà nó mềm thì các bác mới được mở cái nắp này ra các bác nhá. Trường hợp nếu mà cái đường ống này nó căng thì các bác không được mở, mà các bác phải đợi nguội các bác mới mở ra. Và khi các bác mở ra thì các bác chú ý một điều, đó chính là kiểm tra nước này xem có đủ hay không này, nhìn xung quanh động cơ xem là có cái đường ống nước nào nó có bị hở ra ngoài không các bác nhá. Và cái dấu hiệu nhận biết xe ô tô nó thổi gioăng quy lát hay không á, thổi gioăng mặt máy á, thì các bác chú ý này. Tại vì sao xảy ra hiện tượng này? Bởi vì là giữa cái phần nắp máy này và cái phần lốc máy ở cái vạch giữa này thì nó có một cái gioăng quy lát các bác nhá. Gioăng quy lát để nó làm có tác dụng là nó làm kín giữa cái phần buồng đốt và cái phần nạp của động cơ á, thì nó có một cái gioăng đấy để nó tác dụng làm kín. Và khi cái gioăng này, ví dụ các bác đi để hết nước này, thì nó phì cái gioăng ra và làm cho cái hơi ở buồng đốt á, nó lọt sang cái đường nước và nó sẽ đẩy lên đây các bác nhá, đẩy bong hoặc tăm lên đây. Đấy thì là do cái gioăng ở cái gioăng quy lát này nó không kín lên đây. Và các bác mở nắp ra, các bác thấy nước tăm này, kèm theo là khi mà các bác đề máy khởi động á, nước nó ào ra. Các bác mở nắp này ra, nước nó ào ra thì chứng tỏ là thổi gioăng rất là nặng, hơi ở buồng đốt nó đẩy sang cái đường nước rất là nhiều, nên là nó mới phì lên mạnh như vậy. Và dấu hiệu nữa đó chính là khi các bác nổ lên á, để nhận biết nó thổi gioăng hay không, các bác cứ nổ máy lên cho em. Và để nó tầm nhiệt độ nó tầm nóng lên hơn một chút, các bác mở ra các bác để ý này, nếu mà nó tăm nước trên này nhiều thì chứng tỏ là xe nó đã bị thổi gioăng quy lát rồi các bác nhá. Còn nó tăm ít thì là có thể là nó đang bị thổi nhẹ, tức là nó đang bị luồn hơi nhẹ các bác nhá. Thì đối với trường hợp đấy nếu các bác cứ đi thì là nó cũng được thôi, nhưng mà bất chợt nếu một ngày nào đó mà nước nôi các bác không để ý thì là nó sẽ bị thổi nặng hơn các bác nhá. Đấy, một điều các bác chú ý cho em này, đó chính là ở cái nắp két nước này. Nắp két nước này, tại vì sao mà xe tù của các bác nó hay bị hao nước, và các bác kiểm tra tất cả những cái đường ống nước này không bị làm sao, những cái mối nối yếc của cút nước không bị làm sao mà tại sao vẫn bị hao nước, két sửa yếc không bị làm sao, két nước không bị bục mà tại sao vẫn hao nước, thì bởi vì là chính là do cái nguyên nhân này nhá các bác nhá. Đây em đóng lại cho các bác xem này, và bỏ cái đường này ra này. Đấy các bác thấy chưa, em bóp đường ống nước này, nước nó trào ra qua cái đường này. Đấy, bởi vì là do cái nắp này nó không giữ được áp suất nước nhá. Các bác khi mà đi không bật điều hòa, nước nó nóng lên thì trong cái đường ống này nó có áp suất này, thì là nó sẽ đẩy ra qua cái đường này. Đấy, và đẩy sang bình phụ, và bình phụ nó sẽ bị trào ra ngoài. Đấy, thì đấy là cái nguyên nhân hao nước nhá. Đây không phải là hiện tượng thổi gioăng quy lát đâu các bác nhá, mà là do cái nắp này nó không giữ được áp suất. Các bác thay cái nắp này đi là được, là ok. Rồi, xin cảm ơn tất cả các bác đã theo dõi video nhá. Nếu các bác thấy video của em hay thì đừng quên nhấn like cũng như đăng ký kênh và chia sẻ video để ủng hộ em các bác nhá. Cảm ơn các bác rất là nhiều. Chào các bác. Hôm nay em Mạnh làm video này chia sẻ với các bác tổng hợp những cái nguyên nhân khiến cho xe ô tô nó bị thổi gioăng mặt máy, hay còn gọi là xe bị xuôi nước. Vậy cái điều đầu tiên em mời các bác cùng tìm hiểu về cái khái niệm thổi gioăng mặt máy là gì đã. Sau đó thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu về những cái nguyên nhân sau, đúng không ạ? Vậy thổi gioăng mặt máy nó chính là cái hiện tượng động cơ xe ô tô hoạt động ở mức nhiệt độ cao kéo dài, làm cho cái gioăng quy lát không giữ và làm kín được buồng đốt. Lên một phần khí trong buồng đốt sẽ lọt ra ngoài vào đường nước, khiến nước làm mát nhanh sôi. Bởi vậy mà động cơ rất nóng và nhiệt độ nước tăng cao. Khi đó thì nước nó sẽ bị tràn ra ngoài qua bình phụ. Trường hợp nặng, dầu máy sẽ sang nước, hoặc là nước nó sẽ sang dầu máy. Và khi đó thì trên đồng hồ báo nhiệt của xe của
của các bác á, thì nó sẽ báo nhiệt độ lên cao và xe nó đi rất là ì và nó không bốc. Và khi mà những cái hiện tượng đấy xảy ra thì người ta gọi là có thể là xe nó đang bị thổi gioăng mặt máy. Và để biết chính xác rõ hơn nữa thì các bác phải có chuyên môn và có thể là vào gara thì người ta sẽ kiểm tra lại xem là có đúng bị thổi gioăng mặt máy hay không. Vậy những cái nguyên nhân mà khiến cho xe ô tô bị thổi gioăng mặt máy là gì? Nó bao gồm 6 nguyên nhân. Nguyên nhân thứ nhất đó chính là do xe bị hết nước làm mát. Và khi mà xe bị hết nước thì nó có thể là do bị bục đường ống khiến nước làm mát bị rò rỉ, hoặc là do nắp két nước nó bị hỏng, nó không giữ được áp suất trong đường ống lên, nước tràn ra ngoài qua cái đường hồi về bình phụ và sẽ làm hao và hết nước. Và cái nguyên nhân thứ hai á, đó chính là do động cơ làm việc quá tải với tốc độ vòng tua cao. Khi mà nhiều bác đi đường đèo á, thì các bác thường đi số thấp và kèm theo chở hàng nặng á, và khi mà đi với những bác tài mới mà khi mới đi với tốc độ quá cao, vòng tua quá cao thì nó sẽ sẽ làm cho động cơ nó rất là nóng. Và điều này nếu mà xe nào mà gioăng quy lát nó kém rồi thì nó sẽ dẫn đến thổi gioăng các bác nhá. Và cái nguyên nhân thứ ba đó chính là do bơm nước mòn cánh, dây cu loa và dây cam lai với bơm nước bị đứt khiến nước không được tuần hoàn. Và điều này cũng sẽ làm cho xe nó bị nóng và sôi nước. Nguyên nhân thứ tư đó chính là do van hàng nhiệt bị kẹt, không mở, lên nước không được tuần hoàn. Van kẹt và bơm nước mòn cánh là do chất lượng của nước không chuẩn, do các bác thay về nước đểu hoặc là những cái loại nước nó rẻ tiền các bác nhá. Nguyên nhân thứ năm đó chính là do tắc két nước, nước không được giải nhiệt, không được tuần hoàn. Và nguyên nhân thứ 6, nguyên nhân cuối cùng đó chính là do quạt giải nhiệt của các bác không chạy. Nếu chạy thì chạy chậm hoặc là quay yếu. Đấy. Thì 6 nguyên nhân vừa rồi chính là những cái nguyên nhân mà khiến cho xe ô tô nó bị sôi nước. Nếu các bác thấy video này của em hay thì các bác đừng quên nhấn like cũng như là chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ em các bác nhá. Cảm ơn các bác rất là nhiều.